Hello, xin chào các bạn, mình là Phong. Thì video lần này mình sẽ giới thiệu cho các bạn một con máy khoan từ của hãng DCA với mã sản phẩm là AZZ250 nha các bạn. Thì như các bạn thấy thì đầu tiên đi kèm với máy thì có rất là nhiều phụ kiện kèm theo, như là một cái tay cầm, đây, cái cầm phụ và cái ống dẫn khí nha các bạn, đây, để cái ống dẫn nước giải nhiệt nha các bạn, và một cái bộ chỗ than đi kèm. Tiếp theo đó là một cái cờ lê 27 và 30 nha các bạn. Đây, cờ lê rất là xịn, bóng lón luôn nha các bạn. Và một cái dây dẫn nước giải nhiệt, dây dẫn nước nha các bạn. Bên cạnh đó là thì có catalog và phiếu hướng dẫn sử dụng catalog và phiếu bảo hành chính hãng của DCA nha các bạn. Và tiếp theo thì con máy của chúng ta như các bạn thấy thì nó khá là to và nó sử dụng khoan được đường kính tối đa là 250mm nha các bạn. Và sợi dây điện đây các bạn thấy thì khá là dài và có cái bộ khởi động mềm, và cái này tích hợp thêm nữa là khởi động mềm và chống rò rỉ điện và hay nhiễm nước nha các bạn. Đấy, rất là an toàn. Thì hãng DCA thì là hãng thương hiệu của Daewoo nha các bạn, và sử dụng dòng điện 220V với công suất lên tới 3800W nha các bạn, rất là mạnh. Và đây thì đây là cái bộ phận cần siết, đây lên xuống thôi nha các bạn, siết lên xuống để chúng ta điều chỉnh cái mũi chúng ta khoan. Và bên cạnh đó thì đây là cái thanh trụ thôi nha các bạn, và chân đế thì thì được làm bằng hợp kim nha các bạn. Đây, và thanh trụ được làm bằng hợp kim. Và đây là nút on off nguồn thôi nha các bạn, đây on off màu đỏ màu xanh on off nguồn, và cái điều chỉnh đây lên xuống. Tiếp theo thì đây có 4 con ốc để chúng ta khi khoan và cố định cái chân đế nha các bạn, để giúp cho con máy của chúng ta hoạt động trơn tru hơn, và có chân đế thì khoan vào thì nó an toàn hơn nha các bạn. Bên cạnh đó thì đây là cái bộ phận để khó cái trục lại nha các bạn. Nếu các bạn muốn tháo cái motor máy ra thì các bạn hãy mở cái này và kéo nhẹ nhàng lên nha các bạn, và dễ dàng cất giữ. Bên cạnh đó thì cái phần tay cầm thì nó có thể siết hai bên, chúng ta có điều chỉnh hai bên luôn nha các bạn, rất là thuận tiện. Và bây giờ mình sẽ bật máy, vận hành máy cho các bạn xem được con máy. Thì con máy này chạy với cái vận tốc là 3800W nha các bạn, với công suất 3800W và chạy rất là mạnh mẽ và rất là trâu bò nha các bạn. Của DCA giá thành thì cũng khá rẻ và được rất là nhiều nhà xưởng chuyên dùng nha các bạn, rất nhiều công trình chuyên dùng. Bây giờ mình sẽ bật máy chạy cho các bạn xem. Đây đang bật cái chế độ khởi động mềm nha các bạn. Đấy. Như các bạn thấy thì 3800W khá là mạnh mẽ và động cơ chạy rất là trâu bò nha các bạn. Đấy, sử dụng rất là mạnh với cái mũi tối đa là 250mm. Thì nếu các bạn có muốn quan tâm hoặc muốn tìm hiểu thêm về cái sản phẩm này thì hãy liên hệ tới số điện thoại truy cập đường link website dưới phần video. Nếu các bạn thấy video mình hay, để lại một like, một subscribe để có động lực review những